Kim cương tồn tại vĩnh cửu, một viên lưu truyền mãi mãi, loại kim cương này quá yếu rồi. Hôm nay chúng ta hãy xem làm thế nào để chế tạo ra cấp độ tận thế thực sự. Kim cương đen đa tinh thể độ cứng cấp 10. Bạn có thể cảm thấy, kim cương chính là những viên đá nhỏ lấp lánh trên nhẫn cưới. Nhưng trên thực tế, trong số kim cương được mua trên toàn cầu mỗi năm, khoảng 99% đều là kim cương công nghiệp tổng hợp. Công dụng của chúng rất cứng nhắc và mạnh mẽ, chẳng hạn như khoan những lỗ sâu hàng nghìn mét xuống lòng đất, hoặc chế tạo ổ trục không ma sát, có thể hoạt động trong môi trường khắc nghiệt suốt nhiều thập kỷ. Thứ như kim cương thực sự rất kỳ diệu. Nguyên lý chế tạo thực ra vô cùng đơn giản, nhưng quá trình thực hiện lại cực kỳ khó khăn. Nếu bạn muốn ở nhà tái tạo chiếc nhẫn kim cương của vợ bạn, nguyên liệu đầu tiên là bột đánh bóng kim cương đơn tinh thể thế hệ đầu tiên. Loại bột này giống hệt với đá mài kim cương, chất đánh bóng hoặc chất độn trong lưỡi cưa cắt cốm. Nó thực ra rất phổ biến, lên Taobao mua vài chục tệ là được một gói. Để biến những loại bột kim cương tổng hợp này thành kích thước đủ lớn và độ bền đủ để làm kim cương, trước tiên phải nén bột vào một chiếc cốc kim loại to bằng ngón tay cái. Kim cương được hình thành dưới nhiệt độ và áp suất cực cao, nhưng vẫn cần một chút trợ giúp đến từ khối carbon wolfram kết tụ này. Vật liệu này sẽ trở thành lớp nền của kim cương tổng hợp. Khi ở dưới áp suất cực lớn, kim cương sẽ kết hợp với wolfram lại với nhau. Quá trình này sẽ được giải thích chi tiết sau. Bây giờ nguyên liệu đã được đặt trong chiếc cốc nhỏ này. Máy ép khổng lồ này chỉ cần bấm một cái là có thể tạo ra 2 viên kim cương, mà trong quá trình sẽ dùng đến muối ăn tinh khiết. Loại này nhà bạn chắc cũng có đúng không? Tác dụng của muối là cố định hai khuôn kim cương ở trung tâm của một ống kim loại. Ống này được gọi là thiết bị gia nhiệt. Nó sẽ trở thành điện cực điện trở, làm cho nhiệt độ bên trong máy ép kim cương đạt khoảng 1370 độ C. Muối được dùng ở đây chính là muối ăn thông thường. Những vật hình trụ này đều được ép từ muối ra. Do nhu cầu trong lĩnh vực công nghiệp về kích thước của kim cương rất khác nhau, khối muối có thể được ép thành các hình dạng khác nhau, từ đó tương thích với các khuôn kim cương có kích thước khác nhau bên trong ống gia nhiệt điện trở. Sau đó ống gia nhiệt sẽ được đặt vào một khối đá tăng. Đá tăng cũng được làm bằng quy trình tương tự như làm khối muối, rồi lắp các điểm tiếp xúc kim loại tròn ở hai đầu của khối đá tăng. Khi đưa toàn bộ thiết bị này vào máy ép kim cương khối 6 bit đến tông, đá tăng sẽ tạo thành một miếng đệm kín bao quanh kim cương. Nhiệm vụ cốt lõi của máy ép kim cương này là đặt áp suất vượt quá 6.800 megapascal lên khuôn kim cương vừa được lắp ráp xong. Nhưng chỉ có áp suất thôi là chưa đủ, còn cần thêm nhiệt độ cao. Hai đầu ép trên và dưới bên trong máy ép này có một cặp tiếp điểm âm dương hình tròn. Sau khi bật điện, nhiệt độ của ống kim loại đã lắp ráp này sẽ đạt tới 1370 độ C. Điều này có nghĩa là vật liệu của máy ép đang phải chịu lực tác dụng nằm trong giới hạn lý thuyết của nó. Đó là lý do tại sao mỗi chiếc máy ép đều được đặt trong phòng chống cháy nổ độc lập và được trang bị cửa chống nổ, đề phòng trường hợp xảy ra sự cố, còn có thể đóng vai trò bảo vệ nhất định. Tuy nhiên hy vọng lần này sẽ không có tai nạn khi dòng điện chạy qua thiết bị gia nhiệt điện trở và tổng hợp thành một khối kim cương đặc hoàn chỉnh. Nhiệt độ cao cũng sẽ làm cho wolfram trong khí carbon wolfram tan chảy. Wolfram sẽ thấm từ lớp nền vào bên trong kim cương, xúc tác cho quá trình kết tinh, mà wolfram sẽ biến bột kim cương vốn có màu vàng thành màu đen đậm. Cứ như vậy, chỉ trong vòng 10 phút, một viên kim cương đa tinh thể lớn hoàn toàn mới đã ra đời. Loại kim cương này còn có một ưu điểm, vì ban đầu sử dụng kim cương đơn tinh thể màu vàng, hướng sắp xếp của chúng là ngẫu nhiên. Những tinh thể nhỏ này sẽ giống như vô số khối đồ chơi 6 mô, đan xen vào nhau, kết hợp chặt chẽ, hình thành một cấu trúc không thể phá vỡ. Điều này làm cho độ dẻo dai của kim cương đen tổng hợp này thậm chí vượt qua cả kim cương trong suốt đơn tinh thể tự nhiên. Trời ơi, hiện tại thứ này vẫn rất nóng. Biết thế nên hỏi trước một câu. Khuôn kim cương được làm từ muối, dầu và bột đá tăng này. Lợi ích lớn nhất là việc dọn dẹp sau đó vừa an toàn, không độc hại lại vừa đơn giản. Bây giờ đập vỡ miếng đệm kín bằng đá tăng đã được nén chặt, rồi xé rách ống gia nhiệt bằng kim loại, lấy chiếc cốc nhỏ đựng kim cương ra khỏi đống xỉ đá. Chính là thứ nhỏ bé này, bên trong có thứ chúng ta muốn tìm. Kim cương đen lúc này vẫn được bịt kín chặt trong chiếc cốc nhỏ này. Cần dùng phun các carbon silic để loại bỏ lớp vỏ kim loại bên ngoài. Độ cứng của phun các carbon silic trên bảng đo độ cứng có thể đạt đến cấp 9, nhưng viên kim cương vừa mới chế tạo ra lại đạt cấp 10 đỉnh cao. Việc phun cát hoàn toàn không ảnh hưởng gì đến nó, thậm chí không để lại vết xước nào. Đó là lý do tại sao mũi khoan phải sử dụng kim cương cấp độ tận thế cấp 10, bởi vì mũi khoan kim cương hầu như có thể khoan thủng mọi thứ trên trái đất. Không có gì cứng hơn kim cương đa tinh thể. Tuy nhiên độ cứng cao cũng mang lại rắc rối cho việc đánh bóng, bởi vì thứ có thể cắt hoặc đánh bóng kim cương chỉ có chính bản thân kim cương. May là có bột kim cương tổng hợp và giá cả tương đối rẻ, có thể thông qua một loạt máy đánh bóng CNC gia công kim cương đến kích thước chính xác. Bây giờ viên kim cương vừa mới chế tạo này vẫn còn gắn liền với lớp nền carbon wolfram. Lớp nền carbon wolfram này sẽ trực tiếp dùng làm đế lắp đặt cho từng chiếc răng cắt của đầu mũi khoan. Tuy nhiên, cũng có thể mài bỏ hoàn toàn lớp nền carbon wolfram, chỉ giữ lại bản thân kim cương đen.
Đĩa mài trên máy này chính là dùng để làm việc đó. Sau đó, đĩa tròn kim cương này có thể dùng vào việc khác. Ví dụ như chế tạo vòi phun máy in 3D cao cấp. Trước đó, khi in các vật liệu có tính mài mòn cao như ép sợi carbon hoặc sợi thủy tinh, luôn có một bài toán khó, sợi nhựa có tính mài mòn mạnh sẽ làm mòn vòi phun từ từ trong quá trình in. Nhưng nếu đổi vòi phun thông thường thành một miếng kim cương đen, phần đầu nóng của máy in sẽ gần như vô địch. Được rồi, hôm nay chúng ta đã tìm hiểu cách chế tạo kim cương màu đen tại nhà. Tất nhiên cũng có thể chế tạo ra kim cương các màu sắc khác. Nếu bạn thấy hay và đang hào hứng muốn bắt tay vào làm ngay, xin hãy nhớ lưu lại và thả tin trước để tránh khi thực sự bắt tay vào làm, không tìm lại được video này nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi như mọi khi. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.